chỉnh, mình sẽ cho nó thẳng ra. Tùy theo không gian nhé, với những không gian ví dụ ở trong nhà này. Đấy. Ở trong nhà này mình sẽ để nó cong hơn. Đấy, các bạn thấy rất là đơn giản đúng không? Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình nhé. Ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách rất là chi tiết về cái cách chơi cái máy bay Boomerang. Vì thời gian vừa qua thì có rất là nhiều bạn thắc mắc và comment bảo mình hướng dẫn là cái cách chơi, mặc dù là mình cũng đã hướng dẫn các bạn rồi. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video clip riêng để hướng dẫn tất cả các bạn cái cách để chúng ta có thể chơi một chiếc máy bay Boomerang thật là tốt. Thì đầu tiên mình nói qua một chút về những chiếc máy bay Boomerang các bạn nhé. Thực chất cái chức năng Boomerang nó chỉ là một cái chức năng thêm cho máy bay thôi. Tất cả những cái máy bay thông thường các bạn nhé, tất cả những cái máy bay thông thường, những cái máy bay đơn thuần có hai cánh như vậy, bất kể loại máy bay nào, miễn là máy bay sau khi gấp xong. Đây là một cái máy bay mà mình vừa mới gấp xong các bạn nhé, mình chưa can thiệp một chút nào về vấn đề thêm cái chức năng Boomerang cho nó. Thì tất cả những cái phiên bản máy bay khác cũng vậy, khi các bạn gấp xong nó chỉ là những cái chiếc máy bay đơn thuần thôi. Nhưng mà tuy nhiên để biến nó thành một chiếc máy bay Boomerang ấy, thì nó cũng cần có những cái tiêu chí riêng. Thì thông thường thì các bạn những cái phiên bản khác thì các bạn muốn biến nó thành một chiếc máy bay Boomerang thì các bạn hãy lưu ý là những chiếc máy bay phải có hai cái phần cánh tương đối rộng, tức là hai phần cánh tương đối rộng. Cái thứ hai nữa là khi gấp xong thì máy bay sẽ phải có một cái độ cân đối. Khi mà chúng ta phi ở cái chế độ thông thường thì máy bay phải có sự cân đối. Có những cái loại phiên bản máy bay các bạn biết rằng là người ta chỉ gấp để lấy được hình dáng nó đẹp, chẳng hạn như những cái hình dáng về những cái chiếc máy bay như máy bay trực thăng, hoặc là những cái máy bay về F các phiên bản về F chẳng hạn, thì nó chỉ là có những chiếc máy bay để mang tính chất là nhìn nó rất là đẹp nhưng nó lại không có khả năng bay. Chính vì vậy mà để biến thành một chiếc máy bay Boomerang, các bạn hãy chọn những phiên bản máy bay có độ cân bằng. Ví dụ như đây là một chiếc cơ bản, đây là một chiếc cơ bản, đây là chiếc máy bay mà mình đã gấp xong, chưa hề trang bị cho nó cái chức năng Boomerang các bạn nhé. Thì mình sẽ thử test, mình phi cho các bạn xem. Đây các bạn đi. Đó. Thì chiếc máy bay khi mà chúng ta chưa trang bị chức năng Boomerang thì máy bay bay hầu như là bay rất là thẳng, đúng không các bạn? Và bây giờ mình sẽ biến nó thành một chiếc máy bay Boomerang cho các bạn xem nhé. Thì ở đây các bạn sẽ uốn cong phần đuôi cho mình này. Thông thường thì các bạn sẽ tận dụng cái cạnh bàn hoặc là một cái cạnh góc vuông nào đó, các bạn uốn cái phần này. Nhưng mà với mình thì mình đã làm rất là quen rồi, cho nên là mình có thể uốn cong này, các bạn uốn cong này. Đó, các bạn uốn cong phần đuôi này. Tuyệt đối là các bạn uốn hai bên phải đều nhau các bạn nhé. Đó. Các bạn nhìn đây, mình đã uốn cong cái phần đuôi. Các bạn nhìn đây. Đó. Sau khi chúng ta uốn cong như vậy thì máy bay sẽ có xu hướng quay trở lại. Thì mình test trước cho các bạn xem. Đó, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Máy bay đã quay trở lại. Thì mình giải thích cho các bạn biết tại sao mà máy bay có thể quay trở lại được. Thì như các bạn đã biết thì khi chúng ta phi máy bay về phía trước như này thì sẽ có một luồng không khí các bạn nhé. Luồng không khí trượt trên mặt phần cánh máy bay, ở bên dưới cũng vậy. Tuy nhiên khi chúng ta uốn cong này, luồng không khí đó sẽ tác động vào hai cái phần cong này, tạt vào hai phần cong này, đẩy hai phần cong này, làm cho máy bay này có xu hướng bật ngược này. Đó, tức là tạt vào hai phần này có xu hướng bật ngược và sẽ quay trở lại như này. Đó. Thì khi mà các bạn mình giải thích tại sao để mà máy bay quay trở lại theo ý muốn, nếu như các bạn phi thẳng này, thì máy bay sẽ có xu hướng là quay như này. Tuy nhiên là nó sẽ còn bị phi bên tay trái. Nếu các bạn phi bên này cũng vậy, khi các bạn phi check như này thì lực nó sẽ cản ở đây.
nó sẽ làm cho máy bay quay trở lại này. Đó, tương tự này, cái này cũng thế, quay trở lại. Còn nếu các bạn như vừa lúc trước mình giải thích là các bạn phi này lực nó sẽ cảm ở đây, nó sẽ vòng xuống dưới như này, vòng lên như này. Đó, thì ở đây thông thường mình sẽ sử dụng là một là bên phải, hai là bên trái, như này. Các bạn để ý, một là bên phải, hai là bên trái, các bạn chú ý này. Đó, rất là đơn giản. Thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để máy bay có thể bay được xa và quay trở lại. Thì đến cái phần này thì các bạn lưu ý về cái lực phi nhé, cái lực lém của tay ấy, cái lực phi và cái độ cong cánh này. Khi mà cánh các bạn để càng cong càng nhiều, có nghĩa là lực cản càng lớn thì máy bay sẽ quay trở lại càng nhanh. Các bạn lưu ý nhé, lực cong càng lớn thì máy bay quay trở lại càng nhanh. Mình ví dụ mình để độ cong rất là lớn như này đi, bạn này. Đấy. Thậm chí là máy bay có thể quay 2 vòng luôn các bạn, quay 2 vòng luôn. Thì cái phần này các bạn có thể điều chỉnh, mình sẽ cho nó thẳng ra tùy theo không gian nhé. Với những không gian ví dụ ở trong nhà này, đấy, ở trong nhà này mình sẽ để nó cong hơn. Đấy, các bạn thấy rất là đơn giản đúng không ạ? Đó. Thì cái phần cong này chính là cái phần mà sẽ làm cho máy bay quay trở lại nhanh hay chậm, hoặc là chúng ta phải phi xa hay gần là phụ thuộc theo độ cong. Lực lém của các bạn càng mạnh thì máy bay quay lại càng nhanh, và lực lém càng nhẹ, tức là ở mức độ vừa phải, thì máy bay lại bay rất là xa các bạn nhé. Máy bay rất xa nhé, kiểu như vậy. Thì cũng tùy theo cái lúc mà chúng ta gấp xong chúng ta chơi, mà chúng ta có thể điều chỉnh cái lực, độ cong của cánh, thì nó sẽ cho ra một cái kết quả là máy bay bay tốt hay là bay không tốt. Thì các bạn có thể lưu ý những cái vấn đề đó. Ngoài ra khi trong quá trình mình gấp máy bay các bạn nhé, chắc chắn các bạn gấp lần đầu tiên cũng có thể là sẽ không bay được như ý muốn. Thì các bạn chú ý này, chú ý chúng ta điều chỉnh nhé. Khi máy bay khi các bạn phi, rất có thể máy bay, ví dụ luôn, bây giờ các bạn phi như thế này thì là máy bay theo quy luật rất là tốt rồi. Tuy nhiên các bạn phi như thế này nhưng máy bay lại không quay trở lại, mà có thể là quay sang vị trí bên kia, Tuy nhiên trường hợp mà máy bay sẽ bay lên như này vào lại bay sang bên kia và không quay trở lại vị trí ban đầu. Khi quay sang bên kia, quay sang vị trí bên này, thì các bạn sẽ điều chỉnh cánh như sau. Các bạn chú ý này, khi máy bay bay như này, quay trở lại này, đó, nhưng lại không quay trở lại vị trí của mình, thì các bạn sẽ càng phải uốn cong được phần cánh bên này. Lực càng cản vào đây thì làm cho máy bay càng bay về vị trí này, và cản vào bên này nhiều thì máy bay sẽ bay sang bên kia. Các bạn chú ý, khi cản bên này nhiều, máy bay sẽ bay về bên đây, là mình nói là cản về phía bên trái thì máy bay bên trái, cản bên phải máy bay bay bên phải. Đó, thì các bạn chú ý như vậy. Các bạn chú ý là các bạn có thể thay đổi được cái phần bay, tức là hướng bay. Các bạn có thể thay đổi được hướng bay của máy bay. Khi máy bay bay bên phải, nếu như các bạn muốn qua bên trái thì các bạn có thể uốn cong. Đó, uốn cong bên này sẽ bay bên này, uốn cong bên này sẽ bay bên này. Đó, tức là khi chúng ta gấp một chiếc máy bay Boomerang, nếu như nó chưa bay được quay trở lại vị trí, chúng ta có thể điều chỉnh từng cánh một các bạn nhé. Điều chỉnh hướng bay theo từng cánh một. Rồi, vào ngày hôm nay mình đã hướng dẫn các bạn rất là chi tiết để chúng ta có thể làm và lém một chiếc máy bay Boomerang một cách rất là dễ dàng. Mình chúc tất cả các bạn sẽ làm thành công. Nếu như các bạn mà chưa rõ về cách để mà chúng ta thực hiện chơi những chiếc máy bay Boomerang, các bạn có thể comment ở phía dưới. Mình sẽ trả lời tất cả những comment của các bạn. Và nhớ các bạn hãy đăng ký kênh để theo dõi những cái phiên bản máy bay Boomerang mới nhất
mình cũng đã gấp rất là nhiều mẫu máy bay Boomerang. Thì hy vọng là qua những cái mẫu máy bay này thì tất cả chúng ta có thể là giao lưu kết bạn, và đặc biệt là mình rất là muốn kết bạn với tất cả các bạn trên toàn thế giới, bởi hiện nay channel của mình có rất là nhiều bạn từ các nước như Ấn Độ, Argentina, hay là những cái nước như là nước Đức, rồi nước Anh, có rất là nhiều bạn. Chính vì vậy mà mình thấy rất là tuyệt vời. Rồi, cảm ơn, chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.